面对巨大的等级压制，萧炎三只有斗尊级别的强者才能打造出空间虫洞灭人袭击。萧炎虽及时出手，但还是被快速穿梭大陆各处的重要装置。Lúc này, Tiêu Viêm thân hình đã ở một khoảng sân vô cùng rộng lớn. Bây giờ, xung quanh hai người đang được bởi một tấm màn chắn màu vàng nhạt. Trong mắt Tiêu Viêm chính là Tam thống lĩnh Dương Hạo với thân hình cường tráng. Nhìn nhau, nhất thời một màn võ mồm giữa Tiêu Viêm và tên kia cũng liền diễn ra. Và rồi sau một hồi, chuyện gì đến cũng phải đến. Nhìn Tiêu Viêm, Dương Hạo hô lớn nói: "Hôm nay, bổn thống lĩnh phải xem thử quán quân đan hội này có chỗ nào khó lường." Lời vừa dứt, đấu khí trên người hắn bạo phát dữ dội, kình phong theo đó cũng liền bạo phát, dậm mạnh chân xuống đất. Nhất thời, hư ảnh một con mãng xà cùng một con chân long vàng rực cũng liền hiện ra, cất lên tiếng gầm thét. Không chút chậm trễ, tên kia kéo theo hai con hung thú với thân hình khổng lồ liền phóng thẳng về phía Tiêu Viêm và mạnh mẽ công kích anh ấy. Đối diện với thế công cường hãn, Tiêu Viêm lập tức sử dụng Tam Thiên Lôi Động nhẹ nhàng né tránh Dương Hạo đang lao tới. Nhất thời, giữa sân đấu lúc này chỉ thấy từng đạo bóng ảnh của cả hai người liên tục lóe lên, tốc độ là vô cùng kinh người. Thế nhưng, dù cho Dương Hạo có truy kích gắt gao như thế nào, hắn ta vẫn không thể đuổi được Tiêu Viêm như tia chớp đang bay kia. Thậm chí trong lúc truy đuổi đó, khi một quyền của Dương Hạo chợt nhịp, Tiêu Viêm đã nhẹ nhàng né tránh rồi tặng hắn một đạp, hất bay thân thể đối thủ ra xa. Tới đây thì cũng là lúc Dương Hạo tức giận, hắn ngay lập tức gầm lên rồi thi triển ra thực lực mạnh mẽ của mình, một hư ảnh thủ ấn cũng liền xuất hiện. Nhất thời, theo bàn tay hắn khẽ động, thủ ấn kia cũng dần biến đổi, tầng tầng lớp lớp xuất hiện ngày càng trở nên mạnh mẽ. Đến khi thủ ấn của hắn đại thành ngưng kết toàn bộ năng lượng, cũng là lúc tiếng hét vang trời của hắn vọng khắp nơi này. Bùm một tiếng, theo bàn tay hắn đánh ra, thủ ấn vô thanh vô tức liền đánh thẳng về phía Tiêu Viêm đang lặng im ở bên dưới. Đến khi thủ ấn gần tới, Tiêu Viêm mới khẽ cười nhẹ, bàn tay cũng gấp gáp đánh ra từng đạo ấn ký. Ngay sau đó, sau lưng Tiêu Viêm, một luồng hỏa diễm giống như một luồng lốc xoáy đột nhiên ngưng tụ lại, rồi hóa thành một vòng lửa thật lớn lơ lửng ở sau lưng Tiêu Viêm. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, thủ ấn kia vừa đánh vào đã bị hỏa diễm phá tan, kinh khí tung bay tứ tán. Đồng thời, phong tròn lửa sau lưng Tiêu Viêm cũng bành trướng dữ dội, như muốn thiêu đốt toàn bộ nơi này. Giờ khắc đó, ngay cả mặt đất cũng bị sức nóng của hỏa diễm làm cho nứt toác, hư không theo đó cũng rạn nứt từng mảng, từng trận rung động không ngừng vang lên, khiến người xem bên ngoài cũng phải sợ hãi. Tới đây, Tiêu Viêm cũng muốn kết thúc trận đấu, nhất thời, thanh âm của anh ấy gầm lên, vừa nói, bàn tay Tiêu Viêm cũng vừa kết ấn. Khi bàn tay dừng lại cũng là lúc mặt đất nổ mạnh. Ngay tức khắc, một cột hỏa diễm như cuồng phong vụ bão phóng thẳng lên trời cao, rồi như một con hỏa long rít gào lao thẳng về phía Dương Hạo. Sau đó, bùm một tiếng, khói lửa ngập trời bao phủ lấy tên kia, xung động tỏa ra khắp đấu trường. Phải một lúc sau, dị tượng mới từ từ thu liễm, chỉ thấy thân thể tên kia đã bị đánh bay ra khỏi sân đấu, gương mặt cháy đen của Dương Hạo chậm chậm hiện ra giữa quảng trường, khiến xung quanh mọi người theo dõi trận chiến không khỏi bất ngờ. Đến khi Dương Hạo lùng cồm bò dậy, Tiêu Viêm khẽ cười nhẹ rồi chắp tay mỉm cười nói: "Tam thống lĩnh, đa tạ." Chứng kiến cảnh tượng đó, không ít người bên phía Dương Hạo nóng mắt, họ cũng không thể tin được một tên ngũ tinh đấu tôn đỉnh phong lại thua thê thảm như thế. Nhìn Tiêu Viêm, Linh Tuyền siết chặt bàn tay lẩm bẩm nói: "Tiểu tử này làm thế nào mà trở nên mạnh đến như vậy?" Nói rồi, hắn cau có nhìn Tiêu Viêm, bên cạnh, Ngũ thống lĩnh cũng gật gù đáp: "Được tiểu thư coi trọng cũng không phải tầm thường, hắn chỉ sợ không kém đại ca là bao." Nghe được lời này, sắc mặt Linh Tuyền càng trở nên nặng nề. Tuy nhiên, ở dưới đài, sau khi lồm cồm bò dậy, Dương Hạo đột nhiên gằn giọng quát lớn nói: "Ta không phục." Dứt lời, thân thể hắn lại một lần nữa như viên đạo pháo lao phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Đáng tiếc, khi hắn chưa lao tới thì Tiêu Viêm đã thuấn di đi lại. Ngay sau đó, một chưởng liền đập thẳng vào người hắn, khiến Dương Hạo bị chấn bay. Một lần nữa bị trúng đòn nghiêm trọng, Dương Hạo trên miệng liền thổ huyết. Nhìn một màn này, ở trên đài cao, không ít người cũng phải lắc đầu. Thế nhưng vào lúc đó, ở tại một nơi yên tĩnh cũng có một vài tên thực lực cực mạnh cũng đang quan sát Tiêu Viêm thi đấu. Vừa thấy Tiêu Viêm đánh bại Dương Hạo, một tên lãnh đạo nói: "Dương Hạo này quả nhiên là một tên không có đầu óc. Tiêu Viêm chỉ là ngũ tinh đấu tôn nhưng lại có được dị hỏa, Dương Hạo thua cũng là bình thường. Hắn có linh hồn rất mạnh, thân pháp của Dương Hạo quỷ dị cỡ nào cũng không có tác dụng." Nói xong, tên này hướng về phía nữ nhân bên cạnh hỏi: "Hỏa Trĩ, nàng không cần phải làm như chúng ta không tồn tại như vậy chứ?" "Đúng là ta cảm thấy hứng thú với dị hỏa của hắn. Xem ra người của cổ tộc không hoan nghênh Tiêu Viêm cho lắm." Dứt lời, theo ánh mắt cô ta nhìn xuống sân đấu, vừa lúc Dương Hạo định làm gì thì đột nhiên một thanh âm uy nghiêm vang lên quát: "Dương Hạo, ngươi làm mất hết thể diện của cổ tộc rồi." Dứt lời, một gã nam tử cũng liền xuất hiện. Ngay lập tức, hắn liền khiến đám Dương Hạo và Linh Tuyền giật mình. Vừa tới, hắn nhìn Tiêu Viêm hỏi: "Tiêu Viêm, ngươi đánh đã sảng khoái chưa?" Nghe vậy, Tiêu Viêm đáp: "Tỉ thí luận bàn mà thôi." "Ồ vậy sao? Ta, Hắc Yên quân nhị thống lĩnh Lâm Hủ, nếu ngươi đã thích luận bàn, như vậy cứ để bổn thống lĩnh đến thử một chuyến. Nếu muốn xa luân chiến thì tựa hồ nơi đây dường như vẫn chưa đủ đâu." "Đối phó ngươi không cần phải xa luân chiến, như thế nào?"
Tiêu Viêm, ngươi dám tiếp ta không? Nếu Nhị thống lĩnh có ý thì ta từ chối sao được đây? Nghe vậy, chân đạp hư không, Lâm Hủ từng bước tiến về phía Tiêu Viêm, đồng thời vào lúc đó, sức mạnh cũng bạo phát như muốn thị uy trước đối thủ. Nhưng khi mọi người nghĩ đại chiến sắp bùng nổ thì một thanh âm bỗng vang vọng khắp tòa lầu quát: Lâm Hủ, các ngươi muốn làm cái gì vậy? Nhìn thấy người này đột nhiên xuất hiện, Lâm Hủ cùng một đám người cúi rạp người xuống rồi cung kính nói: Cổ Tốn trưởng lão. Nghe thế, lão nhân được gọi là Cổ Tốn trừng mắt, cả giận quát: Thân là chủ nhà, các ngươi vậy mà dám làm khó khách nhân, còn ra thể thống gì nữa? Lui! Bị Cổ Tốn giận dữ mắng liền một trận, Lâm Hủ cũng không dám cãi lại, xoay người, hắn ta liền rời đi, nhưng vẫn lẩm bẩm truyền âm nói: Tiêu Viêm, hôm nay coi như ngươi may mắn, nếu thức thời thì lập tức rời khỏi cổ tộc, bằng không khi vào cổ giới thì ắt sẽ rước lấy nhục. Nghe được mấy lời này, sắc mặt Tiêu Viêm vẫn bình tĩnh như trước. Sau đó nhìn tên kia rời đi, Cổ Tốn trưởng lão mới đến gần Tiêu Viêm nói: Người Tiêu tộc cuối cùng cũng đã trở lại, cũng bởi duyên cớ phía tiểu thư, hẳn ngày sau ngươi sẽ gặp không ít phiền toái, hy vọng ngươi đã chuẩn bị đầy đủ. Nghe vậy, Tiêu Viêm ôm quyền hành lễ với Cổ Tốn nhưng vẫn không đáp lại, còn người kia, ông cũng thở dài rồi liền xoay người rời đi. Nhất thời, đại chiến bị cắt đứt làm không ít tiếng xì xào bàn tán lan ra. Trong lúc đó, Tiêu Viêm nhìn xung quanh thì bất ngờ phát hiện một ánh mắt đang chằm chằm vào mình, trên trán người này còn có ấn ký dị hỏa. Tới đây giật mình, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: Dị hỏa, cô ta là người Viêm tộc sao? Lời Tiêu Viêm vừa dứt, từ trong mắt hai người như phát ra một luồng dị hỏa mạnh mẽ. Một lúc sau, ở giữa khoảng không bỗng nhiên nổ mạnh, làm tất cả giật mình. Thế nhưng sau khoảnh khắc mắt chạm mắt đó, nữ nhân kia cũng liền biến mất, để lại sâu trong tâm trí Tiêu Viêm không ít câu hỏi. Tuy nhiên trên đài cao, nữ tử kia vẫn chưa rời đi. Bên cạnh, một tên nhìn nàng hỏi: Hỏa Trĩ, thế nào? Dị hỏa rất mạnh. Nếu như có cơ hội, ta thật sự muốn giao thủ để xem Hồng Liên nghiệp hỏa xếp thứ 7 dị hỏa bảng của ta đến tột cùng mạnh hay yếu hơn hắn. Người đúng là cảm thấy hứng thú vậy thôi sao? Tiêu Viêm này hẳn là người của Tiêu tộc, không ngờ huyết mạch gần như vứt đi, bây giờ lại xuất hiện nhân vật bậc này. Tiêu tộc năm xưa cùng cổ tộc thân cận nhất, nhưng chẳng qua đó là lúc bọn họ cường thịnh, không phải một số trưởng lão của cổ tộc ngăn cản, mộ Tiêu Huyền cũng bị bọn họ phá luôn rồi. Mộ cường giả đấu thánh đỉnh phong, dù là cổ tộc cũng không thể kháng cự sức hấp dẫn này. Thiên mộ mở ra, ta cảm thấy rất hứng thú với sự kiện này. Không biết người của các tộc khác đã đến cả hay chưa? Lời của những nhân kia vừa dứt, khoảng không cứ thế qua đi, ánh đen dần bao phủ. Không lâu sau, Tiêu Viêm lúc này cùng mọi người đã lên đường trở về nơi ở của mình. Vừa đi, mọi người bàn luận vô cùng sôi nổi. Nhìn Tiêu Viêm, Tiểu Y Tiên nói: Trong Bát đại thống lĩnh, cơ hồ tất cả đều có địch ý với huynh. Nếu đến cổ tộc mà thuận buồm xuôi gió thì ta mới cảm thấy lạ. Bát đại thống lĩnh không đáng ngại, tứ đại đô thống kia cũng có địch ý với huynh, bọn họ rất có khả năng trở thành Hắc Yên Vương, mà mỗi đời Hắc Yên Vương đều phải có một yêu cầu thấp nhất, đó chính là phải đạt cảnh giới bán thánh. Bọn chúng muốn tới, ta có tránh cũng vô dụng, nếu phiền toái đã tới thì ta cứ vượt qua thôi, có làm cách nào thì mọi chuyện cũng như thế. Lời của Tiêu Viêm vừa dứt, nắm tay đột nhiên siết lại, thế nhưng bất chợt, trước mặt anh ấy vào lúc đó lại đột nhiên xuất hiện ba đạo thân ảnh tỏa ra uy áp rất mạnh. Ngay sau đó, thanh âm ba người kia vang lên hỏi: Người chính là Tiêu tộc, Tiêu Viêm sao? Dứt lời, thân ảnh ba tên có gương mặt quỷ dị hiện ra. Và liệu rằng ba tên này là ai, có lai lịch gì nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 149 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!